Xin chào tất cả bạn, mình là Trường Hoku. Hôm nay thì có một bạn đã nhắn tin ebook mình hỏi từ sáng đến chiều là còn cách nào để tải YouTube nữa không, bởi vì máy bạn ấy là dùng iOS phiên bản thấp và máy thì cấu hình yếu cho nên dùng mấy cái bản của trên App Store sẽ bị lag máy và thường xuyên bị out ra. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho bạn cách để cài Facebook này, YouTube mà không cần phải các bạn sẽ tải cái bản này, mình gọi là cực kỳ nhẹ luôn, không hề ngốn RAM và bộ nhớ. Rồi, chúng ta sẽ bắt đầu quá trình tải này. Trước tiên là sẽ vào Safari. Các bạn sẽ nhập lên cái thanh tìm kiếm cái trang mà bạn muốn cài. Đúng rồi. Các bạn sẽ vào youtube.com. Các bạn vào youtube.com nhé. Các bạn phải vào bằng Safari ấy. Rồi, ở dưới này sẽ có một cái phần dấu hình vuông mũi tên lên trên, các bạn bấm vào. Đây nhá. Hình vuông bên trên bạn bấm vào sẽ hiện ra một cái bảng. Các bạn gạt sang bên cạnh sẽ có một tab là thêm vào màn hình chính. Còn anh em dùng iOS thấp, iOS 6, iOS 7 thì có thể tự tìm cũng kiểu tương đương này thôi. Thêm vào màn hình chính đây. Tiếp theo sẽ hiện ra một cái bảng tiếp, đây. Một cái icon YouTube, các bạn bấm thêm vào. Anh có thể sửa thành gì tùy thích. Như vậy là các một icon xuất hiện ở đây. Mình sẽ tiếp tục thêm Facebook vào nhé. Facebook này, các bạn sẽ tìm Facebook luôn. Cái trang chủ của Facebook, các bạn phải vào bằng trang chủ thì nó mới dễ để tiện bề cho tìm kiếm nhé. Ok, đây Facebook. Các bạn sẽ bấm vào cho mình như lúc làm với YouTube. Các bạn bấm thêm vào màn hình chính. Thêm. Ok, như vậy là đã xong. Đây, phần mềm YouTube và Facebook. Thực ra nó không hẳn là phần mềm, nó chỉ là một cái dấu trang để các bạn cho thêm vào màn hình chính thôi. Nhưng mà mình đảm bảo là sẽ cực kỳ nhẹ nhé. Rồi, mình sẽ thử vào YouTube. Sẽ dẫn các bạn tới một cái trang khác. Đây, cái trang mình vừa lấy mình làm đây. Rồi, như vậy là nó cực kỳ mượt luôn. Và mình xin nhắn với bạn là iOS thấp thì chuẩn bị lên cao đi, tại ít hỗ trợ rồi. Rồi, video này là kết thúc. Nếu thấy hay các anh em nhớ like, chia sẻ và đăng ký kênh cho mình nhé. Bye bye.